Bộ phim của Ngô Lỗi lãng mạn và kịch tính, cuốn hút giới trẻ khắp màn ảnh. Nếu sự kịch tính đầy cảm xúc của nam chính trong một bộ phim đầy đủ chắc chắn sẽ nhanh chóng thu hút vô số người hâm mộ. Vốn dĩ, ấn tượng của tôi về Ngô Lỗi vẫn còn là thuở còn thơ ấu, nhưng tôi không ngờ rằng sau The Star, lần này Ngô Lỗi sẽ cho khán giả thấy được sự trưởng thành của anh. Trong bộ phim truyền hình nổi tiếng In Blizzard Time, Ngô Lỗi và Triệu Kim Mai rất thân thiết với nhau. Hãy bắt đầu với vẻ ngoài của cô ấy. Tuy Triệu Kim Mạch không phải là một phụ nữ xinh đẹp, nhưng càng nhìn càng thấy thích. Khỏi phải nói, Ngô Lỗi ngày càng nổi tiếng hơn kể từ khi khoe hình thể đẹp trong The Star. Điều quan trọng nhất là những bộ phim của Ngô Lỗi, đặc biệt là những bộ phim tình cảm đều rất hay. Mọi người xem cảnh chữa lành vết thương của Triệu Lộ Tư chắc hẳn sẽ cảm động phải không? Lần này, trong vở kịch có nhiều cảnh thân mật với Triệu Kim Mai, đặc biệt là ánh mắt của anh, thực sự có cảm giác căng thẳng. Nhiều khán giả đang đặt câu hỏi, cho rằng có thể anh có cảm xúc thật. Loại nghi ngờ này không có gì đáng ngạc nhiên. Trong thời gian quảng bá, công chúng phải được cung cấp một số chủ đề để bắt đầu trước khi bộ phim được phát sóng. Ngô Lỗi và Triệu Kim Mạch đã xuất hiện trên Hello Saturday để quảng bá. Trong phiên trò chơi trực tiếp Hot Team, câu nói, em có nhớ anh không? Của Ngô Lỗi ngay lập tức tràn ngập bong bóng màu hồng. Nếu hai người không làm điều đó để công khai thì có lẽ đây sẽ là hiện thực, phải không? Tiếp theo, Ngô Lỗi diễn nhiều cảnh thân mật trong vở kịch đầy cảm xúc, đặc biệt là ánh mắt đó nếu nhìn vào bạn có cảm giác như một người bạn trai ngoài đời thực không? Ngoài ra còn có cảnh hôn đầu tiên dường như khiến nữ chính phải mong đợi, khiến trái tim khán giả rung động sau khi xem. Tiếp theo, tai của Ô Lôi thật sự không thể nói dối được, đỏ đến mức gần như trong suốt. Chưa hết, một số cư dân mạng còn tiết lộ những mẩu tin nhỏ về hai người trong quá trình quay phim. Ngoài ra còn có một cảnh thân mật sẽ được quay vào ngày hôm đó. Trong lúc quay phim, Ngô Lỗi phải ôm Triệu Kim Mai. Trong giờ giải lao, Triệu Cẩm Mai hỏi liệu lúc này trang phục của anh có bị dính phấn hay không. Ấm lòng, hương vị nội tiết tố đầy đủ sẽ nhanh chóng khơi dậy tâm trạng của khán giả, khiến người yêu thật và giả sẽ khó đoán. Nói đến đây phải khen ngợi khả năng diễn xuất của Ngô Lỗi. Trên màn ảnh có rất nhiều cặp đôi nhưng không có nhiều cặp đôi khiến khán giả khó quên. Vì vậy, vai chính của nam chính trong cảnh tình cảm cũng rất quan trọng. Cũng có thể có sự khác biệt về danh tính của các diễn viên đối diện, nhưng dù thế nào đi nữa, vì anh ấy có thể mang đến cho khán giả cảm giác mạnh mẽ về một cặp đôi. Anh ấy tốt, vì vậy, một số người bắt đầu đặt câu hỏi liệu Ngô Lỗi và Triệu Cẩm Mai có thực sự yêu nhau vì đóng phim hay không. Chẳng trách trong và ngoài vở kịch đều có cảm giác hấp dẫn lẫn nhau, như thể tất cả những gì còn lại chỉ là kỹ năng quan sát của khán giả rất mạnh, điều này không thể bỏ qua. Nhưng nghĩ một cách hợp lý thì bộ phim mới vừa lên sóng, với tư cách là nam nữ chính, họ phải có trách nhiệm với công việc, vì có thể lợi dụng sự ưu ái của CP để thu hút khán giả, tại sao không sử dụng nhiều hơn? Tóm lại, một tác phẩm hay ngoài cốt truyện còn quan trọng hơn ở sự hợp tác của các diễn viên. Bộ phim này hiện đang là chủ đề nóng, và tôi nghĩ Ngô Lỗi cũng chiếm phần lớn công lao. Nhịp tim, đôi mắt căng thẳng, đôi tay đỏ rực và mùi hormone tràn ngập màn ảnh không thể bị đánh lừa. Có phải tất cả các bạn đều nghiện xem nó? Ngô Lỗi, vào nghề từ năm 3 tuổi, bắt đầu đóng phim từ năm 6 tuổi. Có 22 năm kinh nghiệm diễn xuất, Ngô Kinh trìu mến gọi anh là con trai. Ôi chúa ơi, Ngô Lỗi sinh năm 1999, lớn lên tôi xem phim của anh ấy, nhưng thế giới này thật sự điên rồ. Ngô Lỗi đã vào nghề được 22 năm và hiện chỉ mới 25 tuổi. Chẳng phải loại kinh nghiệm làm việc này chính xác là điều mà bộ phận nhân sự mong muốn đối với những nhân viên tốt nghiệp trong 1 năm và có 20 năm kinh nghiệm làm việc, sao? Anh gia nhập làng giải trí và bắt đầu đóng phim từ năm 3 tuổi. Người nổi tiếng có rất nhiều và không ai có thể tránh khỏi luật này. Anh gặp Hồ Ca trong quá trình quay bộ phim Dương Thiếu Tướng và mối quan hệ giữa hai người kể từ đó rất tốt đẹp.
Mặc dù vậy, Ngô Lỗi vẫn nhiều lần bị cản trở trong việc thăng tiến trong làng giải trí. Trong Sensi, Trang Minh Ngân tuy chỉ là vai phụ nhưng vai diễn của anh lại vượt xa vai nam chính. Tin đồn đã lan rộng, một số người cho rằng Ngô Lỗi làm việc không tốt với đoàn làm phim và nhất quyết muốn tranh giành một số vai diễn nhất định. Để đảm bảo phim truyền hình được phát sóng bình thường, đoàn làm phim và nhà đầu tư quyết định giảm vai trò của anh trong phim. Đây đúng là tình trạng đó phải không? Một khi hiểu sâu hơn về trải nghiệm cuộc sống của Ulay, mọi người chắc chắn sẽ tìm được câu trả lời cho câu hỏi. Hãy cùng nhìn lại ngôi sao nhí Ngô Lỗi, người được nhiều người trong làng giải trí đánh giá cao nhưng lại thường xuyên là tâm điểm của báo táp, quảng cáo ra mắt ngôi sao nhí. Hộ khẩu của Ngô Lỗi là ở Tứ Xuyên. Anh ấy sống ở thủ đô Thượng Hải từ khi còn nhỏ. Gia đình anh ấy không giàu có nhưng vẫn khá giả. Mới 23 tuổi, bé đã thông minh, nhạy bén và trưởng thành sớm hơn nhiều so với những đứa trẻ cùng tuổi. Khi anh 3 tuổi, mẹ anh đưa anh, một đứa trẻ bị cảm, đến bệnh viện để điều trị. Anh không nói gì và khá bình tĩnh. Một người tự nhận là giám đốc đưa cho mẹ danh thiếp và bày tỏ có ấn tượng tốt với hình ảnh của Ngô Lỗi. Anh cho biết, để đảm bảo an toàn cho các con, Ngô Lỗi có thể đi cùng mẹ khi quay quảng cáo. Lúc đầu mẹ tôi không đồng ý nhưng giám đốc rất ngoan cường và thường xuyên ở gần. Cuối cùng, Ngô Lỗi được đưa đến trường quay để thực hiện buổi chụp hình quảng cáo đầu tiên trong đời. Sự thiếu kiềm chế của Ngô Lỗi khiến quá trình quay phim diễn ra suôn sẻ hơn. Đạo diễn rất hài lòng với diễn xuất của anh. Những ngày sau đó, Ngô Lỗi trở thành ngôi sao quảng cáo nhí được các đạo diễn lớn đánh giá cao, dần dần nổi lên trong giới giải trí. Vô số vở kịch Ngô Lỗi cũng như những đứa trẻ khác bước vào học kỳ mới sau khi quay quảng cáo. Lúc này, đoàn làm phim Function Bank đã đến đúng lúc để tuyển chọn diễn viên trẻ. Tuy nhiên, vì dễ dụ dỗ nên ekip ưu tiên tìm những đứa trẻ lớn hơn. Ngô Lỗi đã tích lũy được một lượng kinh nghiệm nhất định trong 2 năm đóng phim quảng cáo nên anh tự tin tiến cử và thành công có được cơ hội đóng vai Tiêu Na Chát. Ngô Lỗi thể hiện hình ảnh mượt mà trong bộ phim này. Mỗi khi Ngô Lỗi ra mắt một bộ phim truyền hình mới, phần đó lại trở thành tài liệu khảo cổ hài hước nhất đối với người hâm mộ và người qua đường. Trong bộ phim này, diễn xuất của anh ấy rất tuyệt vời và không hề thua kém các diễn viên tiền bối khác. Sau khi tiếp xúc với Dương Thiếu Tướng, anh đã gặp và trở thành bạn thân của Hồ Ca, đồng thời duy trì thư từ thường xuyên. Những người hâm mộ chúng tôi đều khắc sâu trong tim từng bước đi và mọi vai trò của anh ấy. Chú ngựa con nghịch ngợm xeo thiêu trong The Naughty Little Pony sở hữu hình tượng ấn tượng với thần thái thông minh và ma quái. Tiểu Dương Quá đã lén hôn Khương Nhất Y trong Thần Điêu Đại Hiệp. Kỹ năng diễn xuất của anh ấy dần dần được cải thiện trong vô số kịch bản và mỗi bước đi đều có vẻ vô cùng chắc chắn. Trong Nirvana in Fire, có sự tương phản rất lớn giữa tính cách dễ thương của Phây Lưu và võ thuật xuất sắc của anh. Hợp tác với Hồ Ca khiến anh lại nổi tiếng. Đây cũng là lần đầu tiên sau 17 năm. Ngô Lỗi có nhất thiết phải khơi mào tranh chấp về chuyện này không? Hãy cùng tìm hiểu sâu hơn. Tính chuyên nghiệp. Ngô Lỗi nổi tiếng trong ngành. Các diễn viên từng hợp tác đều khen ngợi sự chuyên nghiệp của anh. Khi quay phim The Legend of the God vào mùa đông, Ngô Lỗi đã phải chịu đựng cái lạnh khắc nghiệt từ -4 đến 5 độ C và phải đeo nịt bụng khi biểu diễn. Toàn thân anh ngâm trong nước lạnh và mặt anh đỏ bừng. Các nhân viên rất lo lắng nhưng anh đã an ủi mọi người và nói rằng không sao cả. Anh ấy không bao giờ phàn nàn ngay cả khi phải thực hiện những hành động nguy hiểm như treo dây và dẫm lên dây. Trong một chương trình phỏng vấn, người dẫn chương trình từng hỏi anh đã bao giờ có cảm giác muốn bí mật rời đi khi đang ở trường quay chưa? Cậu bé 4 tuổi của Ngô Lỗi nghiêm túc trả lời, hợp đồng đã được ký kết, bạn không thể làm điều này. Ở ngoài đời, nhiều người lớn cảm thấy khó khăn khi giữ lời hứa như một đứa trẻ nhỏ như vậy. Để phù hợp hơn với vai diễn, Ngô Lỗi đã chọn cách nhốt mình trong phòng gym và luyện tập hàng ngày trong quá trình quay phim Long Song Sinh. Anh thẳng thắn bày tỏ rằng anh nghĩ mình giống Ashley Falcon,
đây mới gọi là nhập vai. Vì những lý do này, anh ấy đã có thể bế Dilireba một cách dễ dàng và rất nhẹ nhàng. Trong khi các diễn viên khác vẫn đang bận rộn cắt hình thì Ngô Lỗi đã học cưỡi ngựa và thực hiện mọi cảnh quay đều rất nghiêm túc. Khi Ngô Lỗi vô tình ngã ngựa trong My Father and Me, Ngô Kinh đã hỏi anh có cần nghỉ ngơi một lúc trước khi tiếp tục quay phim không? Mặc dù Ngô Lỗi mắc lỗi nhưng anh ấy nói không sao, xin lỗi người khác rồi tiếp tục tập trung vào công việc quay phim. Mãi đến cảnh quay cuối cùng, mọi người mới phát hiện ra rằng dù mắt anh bị thương nhưng anh lại không nói một lời, chứ đừng nói đến cảnh vụ nổ sau đó. Ngô Kinh, một anh chàng cứng rắn, cũng ngay tại chỗ khen ngợi và thẳng thắn nói rằng cậu hoàn toàn khác biệt với những cậu bé dễ thương trong phim thần tượng. Đích thân CCTV đã ra tay khen ngợi khả năng diễn xuất và sự chăm chỉ của Ngô Lỗi. Bạn vẫn còn nghi ngờ về anh ấy? Nhắc đến vấn đề này, bạn còn nghi ngờ anh ấy không? Phong thái quân tử, tâm hồn vẫn trẻ trung, mọi người đều nói rằng mối quan hệ của cặp đôi này rất ngọt ngào sau khi Tornado Girl phát sóng, đặc biệt là mối quan hệ ngọt ngào giữa Tan So-nghia và anh. Phóng viên hỏi đùa Ngô Lỗi, bạn gái của anh lớn hơn anh 9 tuổi, anh cảm thấy thế nào? Ngô Lỗi khéo léo đáp, đúng vậy, ta 15 tuổi, nàng 6 tuổi, để Đàm So-nghia đứng sang một bên tiếp tục giơ ngón cái lên. Khi quay, Bright Star, Triệu Lộ Tư hoàn toàn không hề biết rằng máy quay đã bắt đầu ghi hình, vì cô mất tập trung. Cô không chỉ tát Ô Lôi mà còn chửi bới Ô Lôi, không hề tức giận mà còn kiên nhẫn giải thích. Ngô Lỗi quả là một diễn viên đáng yêu. Anh hoàn toàn tập trung và tận tâm với công việc khi biểu diễn, đồng thời trong cuộc sống đời thường anh cũng là một chàng trai trẻ yêu đời. Cách đây vài năm, Ngô Lỗi đã chia sẻ bức ảnh về một chú chó đáng yêu trên mạng xã hội. Vào thời điểm đó, khi vụ bê bối xung quanh việc anh bị kiểm soát đang vây quanh anh, cư dân mạng suy đoán rằng anh đang tận dụng cơ hội này để thể hiện cam kết yêu chó của mình. Thay vào đó, Ngô Lỗi phớt lờ nó, đặt tên cho con chó và sau đó chăm sóc nó rất chu đáo. Người và chó sống hạnh phúc bên nhau. Anh ấy thường mời 3 hoặc 5 người bạn đi cùng nhau và người hâm mộ thường gặp anh ấy khi đang cưỡi ngựa. Anh ấy chào hỏi mọi người một cách thân mật và thậm chí còn chụp ảnh với mọi người mà không hề có chút khí chất của một ngôi sao nào cả. Người anh cả sẵn sàng đưa ID WeChat của mình cho bên kia. Nhiều năm hoạt động trong làng giải trí, Ngô Lỗi luôn giữ thái độ khiêm tốn và chưa bao giờ vướng vào bất kỳ tin đồn nào. Làm sao trẻ em có thể diễn kém khi được các diễn viên kỳ cựu như Lưu Gia Linh và Vu Dung Quang khen ngợi? Chúng ta hãy giữ vững vị trí tương ứng của mình và tiếp tục mong chờ nó. Tôi rất mong Ngô Lỗi có thể giới thiệu đến khán giả những tác phẩm xuất sắc hơn nữa.